Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh của mình. Mình đã quay trở lại rồi đây và chắc chắn sẽ ăn hàng xưa. Hôm nay thì mình đang có một cái thùng xe điều khiển từ xa. Cái này thì có một bạn trên Facebook cho mình mượn ấy, về chơi thử. Và nó là xe xăng. Đương nhiên là đồ cũ thôi anh em ạ. Cái này thì bạn ấy mua qua tay của một người nào đó thì mình không biết. Bánh thì tất cả đây là bánh cũ này. Bánh răng đi hết rồi. Mấy cái răng đi hết trơn rồi. Bánh này. Cái dụng cụ đi theo này. Cái này là cái mồi cho bugi, ốc giữ bánh này. Ở đây thì các bạn đó mua thêm một cái củ đề nữa anh em ạ. Chúng ta không cần phải giật, gắn cái này vô là ok. Cánh gió này. Cái này thì mình mượn cho thử anh em ạ, để xem sau này có gì thì lụm mua chia xe mới luôn. Đấy. Con này thì nó sẽ sử dụng hai con servo, một con này nó sẽ điều khiển ga này và một con sẽ điều khiển lái. Rồi anh em ạ, ở đây thì đây động cơ chúng ta này, cái bô này, bình xăng này, cái này lọc gió này. Ở bên này thì các bạn sẽ có là một cái chỗ để chúng ta sẽ bỏ pin vào cái RX ở trong này, và nó sẽ có hai cọng dây servo ga với dây servo lái trong này luôn. Mình sẽ mở cho anh em xem nha. Đây chúng ta sẽ có hai dây, như mình nói lúc nãy, nó sẽ là dây của servo ga và dây của servo lái. Và chúng ta sẽ bỏ pin trong này. Cái này thì anh em sẽ câu pin ngoài nha, pin cho con RX, một con pin 1S hoặc là pin 5V là ok nha. Phần trên này chúng ta sẽ có một cái phần để nắm cái xách cái con này lên nha. Bởi vì khi mà hoạt động á, con này nó cực kỳ nóng nha, nó đốt nhiên liệu phía trong cho nên là nóng rang hết trơn á. Cầm như thế này thì nó sẽ bị trút bình xăng xuống, cho nên người ta thiết kế cho anh em một cái quai sắt chỗ này để là sắt nó tiện hơn này. Đó, được nó luôn ấy. Ok, giờ mình sẽ gắn bánh vào nha. Gắn bánh vào và mình đề lên cho anh em chạy thử. Xe xăng thì có nhiều bạn cũng yêu cầu mình làm rồi, nhưng mà một chiếc xe xăng nói chung là nó cũng không có rẻ đâu. Ốc này thì anh em siết cho nó vừa tay tí thôi nha. Nếu mà anh em siết chặt quá thì nó sẽ bị cứng này, nên là anh em nếu nó lỏng là tí. Đây, nó cứ chân trơn như thế này là được. Bởi vì con ốc trong này nó có một cái cao su trong này rồi, để tránh cái việc là nó bị trượt ngược lại á. Con này thì nó có phân bánh trước bánh sau nha. Hai bánh nhỏ sẽ là bánh trước, còn hai bánh to sẽ là bánh sau. Anh em để ý cho mình nha. Ok, giờ mình đã gấp xong 4 bánh cho anh em rồi. Giờ mình sẽ kiểm tra chi tiết hơn về con này xem như thế nào nha. Chắc xe này chắc có thể là đã bị va chạm này. Phần đầu bát thì cũng có thay đổi một chút xíu về phần phuộc. Về phuộc nhúng thì mình thấy sạch sẽ này ạ. Nói chung là xe sạch. Xe này chắc chạy cũng dưỡng lắm nè, chứ cũng không phải là chạy như kiểu mình đâu. Mình thì chạy xe nó có bao nhiêu mình chạy hết nhiêu à. Mình không có ngán. Này. Mấy cái khu phía sau cũng là rất ok luôn ấy. Servo lái của nó thì sử dụng servo thường thôi, con MG996R thôi. Còn con mà servo ga ấy, thì nó sẽ là con gì digital gì này, cũng không rành lắm. Rồi giờ mình sẽ gắn thêm cái cánh đuôi cho nó, cánh gió. Giờ mình sẽ lắp thêm tiếp cho RX cho nó nha. Bắt đầu mình sẽ test con xe này. Pin thì mình sẽ sử dụng cục này anh em ạ. Đây là 1000 mAh. Rồi bây giờ là chúng ta sẽ đến cái phần đề này. Ở đây thì cái bạn mà mình mượn á, bạn mua luôn cái củ đề anh em ạ. Ta-da.
Cái củ đề này là 450 này, chưa pin nha. Đây, con củ đề này thì nó sử dụng pin 2S. Đây, dây pin đây. Rồi, giờ mình sẽ bỏ xăng vô nha. Xăng thì trong này còn ít này. Xăng của nó là sử dụng xăng này đây các bạn. Giá là 320.000 cho 2 lít. Có nghĩa là 1 lít nó là 170 một lít. Khá cao ấy. Ok, đầu tiên về xe cũ á, anh em sẽ kiểm tra giùm mình này tí. Ở đây nó có một cái tool này, ở trong này nó có cái bugi phía trong. Giờ mình sẽ tháo cái bugi này ra. Này thì anh em kiểm tra bằng cách này này. Xem là cái cây mồi này nó còn pin hay không đó nha. Nhiều lúc là cây mồi nó không có pin đấy, nên là anh em sẽ giật hoài không lên đâu. Đó, như này là còn. Ok. Rồi. Phần xăng á, khi mà anh em đổ vô rồi á, thì mình phải bơm xăng vô cái động cơ này nữa. Thì bóp cái, anh em sẽ bóp cái ống này lại. Cái ống này nó sẽ dẫn vô bô ấy. Anh em bóp ống này lại và bóp nắp để xăng nó vô đây. Rồi giờ mình sẽ đề lên. Đề thì xe bình thường nó sẽ có một cái cọng dây để các bạn giật. Còn xe này thì anh em chủ sở hữu nó đã mua và trang bị cho nó mấy củ đề rồi, thì anh em chỉ cần gắn đây vào. Rồi đút cái bugi vô, đề lên thôi. Anh em bơm mấy cái cho động cơ nó xăng nó vào động cơ đó. Ok, như vậy là đã xong rồi đó. Bây giờ mình sẽ gắn lại vài con kia test thử cho anh em xem như thế nào nha.